cái chữ ngoại hạng ở đây nó không phải là siêu nhân, nó không phải cái gì nó siêu phàm gì, mà nó là mình làm giỏi trong cái việc của mình làm. Cái chữ ngoại hạng ở đây nó không có cái ý là mình là tự kiêu, nó không phải vậy. Cái người mà mình gọi là ngoại hạng, hay là có thể mình dùng cái chữ những người thiên tài. Thiên tài đây không phải là những cái người mà người ta sinh ra người ta đã có những cái năng khiếu, mà mình không muốn nói tới những người đó. Đây là những người mà người ta làm một việc và người ta làm rất giỏi. Ví dụ như Picasso hay là Trịnh Công Sơn hay là những nhạc sĩ, những cầu thủ bóng đá, người ta đang làm giỏi cái chuyện mình làm. Có thể là bà nội trợ đó nhỉ, dạy con rất giỏi, nuôi con rất giỏi, mình cũng gọi là những bà mẹ ngoại hạng. Thành ra trong cái ý tưởng là kiến tạo cuộc đời ngoại hạng, mình phải biết rõ mình muốn gì và mình phải tập trung vào cái mà mình giỏi cái gì. Và đặc biệt nữa là coi thử cái đam mê của mình có thể là như một cái sứ mệnh trong cuộc đời của mình là cái gì. Thì trong đó nó có 3 phần. Thứ nhất đó là tôi là ai, mình xác định mình là ai gì. Có thể nói đây là một cái câu hỏi rất khó, là tại vì phần lớn mình ít khi mà mình nghĩ tới mình là ai, là tại vì mỗi cuộc đời nó có nhiều cái giai đoạn gì, và có thể mình sẽ thay đổi cái đó. Nhưng mà khi mà mình ngồi xuống mình tự hỏi mình những cái câu hỏi mà chị, ví dụ như là nếu chọn một biểu tượng để nói lên cuộc sống mà bạn mong ước thì đó là cái gì, có thể mấy chị phải suy nghĩ về câu này và mình chọn một cái biểu tượng. Nếu được chọn một người bất kỳ để trở thành tri kỷ tâm giao thì đó là ai mấy chị? Ít nhiều cái người đó nó cũng nói lên mình là ai. Thật ra trong này nó có một số câu hỏi, mấy anh chị trả lời những cái câu này nó không đơn giản mấy anh chị, nó không dễ. Có những câu mấy anh chị có thể nghĩ ra ngay câu trả lời, và đặc biệt có nhiều câu hỏi mấy anh chị có thể nói là từ trước tới giờ chưa bao giờ ai hỏi mình cái câu này. Và cái phần thứ hai, sau khi mình xác định mình là ai qua một cái phần thí nghiệm anh chị, tức là mình muốn gì, tôi muốn gì. Trong cái phần mình muốn gì mấy anh chị, đây là cái phần quan trọng nhất, là tại vì người ta nói thành công là đạt được những gì mình muốn. Phần lớn mình không biết mình muốn gì, và đây có thể nói là một cái phần mà mấy anh chị có thể ngồi xuống và mình suy nghĩ rất nhiều. Ví dụ như một câu hỏi mấy anh chị, hãy chọn một từ để mô tả điều bạn theo đuổi trong cuộc sống. Mấy anh chị, cái khó ở đây là chọn một từ mấy anh chị. Mấy anh chị có thể nói mình có thể nói mình miên man về nhiều cái điều mà mình muốn làm trong cuộc đời, nhưng mà nếu phải chọn một từ thì đó là cái gì? Hay là một cái câu là sau 3 năm nữa bạn muốn gia đình của mình như thế nào mấy anh chị? Cái câu này để cho mấy anh chị thấy là cái yếu tố thành công trong cuộc đời nó không nhất thiết là về cái vấn đề sự nghiệp, mà nó có vấn đề gia đình, nó có vấn đề sức khỏe. 3 năm nữa, 5 năm nữa, 10 năm nữa, mình muốn cái gia đình mình như thế nào, cuộc đời của mình như thế nào, sức khỏe của mình như thế nào. Cái điều đó mình cần phải viết xuống ít nhất một lần. Mấy anh chị ngồi viết xuống và mấy anh chị sẽ thấy rõ mình muốn gì. Và cái phần thứ ba, sau khi mà mình biết mình là ai, mình muốn gì mấy anh chị ha, tôi làm gì để đạt được cái mình muốn. Dĩ nhiên cái này nó không có khó, mấy anh chị không đi tìm ở đâu xa. Hình như câu trả lời nó đang nằm sẵn ở mỗi con người mấy anh chị. Chỉ có một cái là mấy anh chị gặp những cái câu hỏi đó để mà mình có thể mình lôi dậy những cái câu trả lời nó đã nằm sẵn ở trong mỗi con người. Mình lấy một ví dụ mấy anh chị ha. Đâu là biến cố quan trọng nhất trong cuộc đời bạn và 5 bài học bạn rút ra từ đó? Chắc chắn mấy anh chị có câu trả lời. Nhưng mà khi mấy anh chị trả lời những cái câu này mấy anh chị, đâu là những cái biến cố quan trọng nhất trong cuộc đời, thì mấy anh chị sẽ rút ra được cái bài học. Cũng giống như là không phải một bài học, 5 bài học bạn rút ra từ cái biến cố đó. Thì khi mấy anh chị viết xuống, vô hình chung mấy anh chị đã tìm ra được cái câu trả lời là mình làm thế nào để mình đạt được những điều mình muốn mấy anh chị. Mình lấy một cái ví dụ khác như là điều gì bạn biết mình cần phải làm đến cuối đời để có cái sự tự do về vấn đề tài chính. Chắc chắn mấy anh chị có câu trả lời đấy. Không phải là mấy anh chị đọc cái câu này rồi sau đó mình vào Google mình đi tìm, hay là mình hỏi những người cố vấn về vấn đề tài chính. Hầu như mọi người đều có câu trả lời. Chỉ có một cái là lâu nay mình không một cách rất nghiêm túc mình tự hỏi mình thôi. Thật ra đây là những cái cuốn sách mà mình nghĩ là nó giúp cho mấy anh chị tìm lại mình là ai, mình muốn gì và làm thế nào để mình đạt được cái mình muốn. Những cái đó nó nằm ở trong mỗi con người mấy anh chị. Nói một cách khác, mỗi người sinh ra đã là một thiên tài, đã là một thiên tài mấy anh chị. Chỉ có một cái là từ trước tới giờ thiên tài đó nó ngủ yên và không ai hỏi những cái câu để có thể đánh thức cái thiên tài như vậy. Thành ra người ngoài hàng ở đây mình là những người biết rất rõ mình muốn gì. Và cái điều cuối mình muốn chia sẻ với mấy anh chị, chắc chắn là khi mấy anh chị xây nhà, xây một cái tòa nhà, mình luôn luôn
mình nói cái ý định mà mình muốn xây cái nhà hay là cái tòa nhà hay là một cái cơ ngơi nào đó cho một cái người gọi là kiến trúc sư, và sau đó người kiến trúc sư sẽ theo cái ý định của mình, anh chị, người ta có một cái bản vẽ, và sau đó cái đơn vị xây dựng người ta sẽ thi công dựa trên cái bản vẽ mà người kiến trúc sư vẽ ra theo cái ý của người chủ nhà này. Và thậm chí có thể nói mình xây cái chuồng gà hay là cái chuồng bồ câu nhỏ thôi mà ít nhất mấy anh chị cũng phải vẽ và thấy cái ý định của mình muốn xây cái chuồng gà nó như thế nào trên cái mảnh giấy mà chị, và sau đó mình đi ra ngoài mình mua gỗ hay là những cái vật liệu để mà mình có thể mình đóng cái chuồng gà. Nhưng mà cuộc đời của mình là gì? Rất ít người ngồi xuống và vẽ ra đó. Và đó là lý do tại sao qua cái cuốn Kiến Tạo Cuộc Đời Ngoại hạng, qua việc trả lời 100 câu hỏi đó, đó là một cái hình thức để mình vẽ lại, mình thiết kế lại cái cuộc đời của chị, và mình kiến tạo cái tương lai. Là tại vì tương lai nó do mình. Khi mấy anh chị trả lời 100 câu hỏi này, mấy anh chị sẽ biết là tương lai là do mình, anh chị, mình định đoạt, mình tìm thấy cái sứ mệnh của mình thấy cái mục tiêu trong cuộc đời của mình, và tất cả những cái câu trả lời để làm thế nào mình đạt được cái mình muốn nó nằm ở trong cái cuốn sách này. Có nghĩa là cái cuốn sách này là cái cuốn sách mà chính mấy anh chị là người viết ra cái cuốn sách cuộc đời của mình, chứ không ai khác. Thành ra có thể nói đây là cái tiền đề cho cái sự thành công, cho cái con người đang đeo đuổi, đó là cái sự hạnh phúc ở trong cái cuộc đời. Nếu mình biết rất rõ mình làm chủ cái cuộc đời của mình, và rất mong là mấy anh chị sau khi mấy anh chị trả lời những cái câu này, mấy anh chị chia sẻ lại với nhiều người khác. Và đó là cái mục tiêu mà mình mong muốn là sẽ giúp cho hàng triệu người Việt Nam khắp mọi nơi trên thế giới mình làm chủ cuộc đời của mình bằng cách mình biết mình là ai, mình muốn gì, và làm thế nào để mà mình có thể tập trung vào cái điều mà mình muốn, mình đeo đuổi nó, và mình đạt được cái kết quả mà mình mong muốn.